Ở quê, chủ lái xe ba bánh bị lật nhào. Hai chân kẹt cứng trong xe, có nguy cơ bị hoại tử. Chiếc xe hỏng đưa chú ấy tới bệnh viện. Cuối cùng chú gục ngã, hai chân cùng nhà thím kêu gào thảm thiết. Mình làm họ mất việc làm. Họ bắt mình bồi thường xe, mình nghĩ mình xui xẻo. Đền cho họ một chiếc xe ba bánh mới. Nhưng cả nhà họ lại được đà lấn tới. Từ đó bám giết lấy mình. Sau khi mình từ chối bồi thường tinh thần, họ nhân lúc mình không để ý, ném mình vào phòng bệnh của mẹ, đập nát ống oxy của mẹ. Sau đó sợ mình truy cứu, lại đẩy mình xuống vách núi. Mở mắt ra, mình về lại quê xưa. Ngày thím lật xe kêu cứu mình. Cứu tôi với, mau tới giúp đi. Phía trước, một người phụ nữ trung niên nằm rên la trên đất. Chân bị chiếc xe đổ đè cứng. Là thím mình đây mà. Mình chẳng vội chẳng vàng, giả vờ không thấy, lái xe vượt qua luôn, chẳng thèm dừng lại, chạy tới khúc qua phía trước. Rồi mình dừng xe, mở cốp sau ra, lôi hết mấy cái rào chắn ra ngoài, xếp ngang bên đường, lại lấy bút lông viết lên tấm bảng gần đó, vẽ mấy chữ to đủng rõ ràng. Phía trước sửa đường, xin đi đường khác, xong xuôi mọi thứ, mình chạy thẳng về nhà. Thím con hôm nay đi chở hàng. Tính ra chắc cũng về cùng giờ với con. Con có thấy thím không? Dạ không, hôm nay trên đường con chẳng gặp ai quen cả. Không gặp cũng tốt. Thím con tính toán chi ly lắm. Ít đụng vào chút, mình cũng đỡ phiền. Hồi nhỏ con nghiện cờ bạc, tiền trong nhà đều mang đi đánh hết. Nên mẹ luôn thương thím. Lo liệu nhà cửa chẳng dễ, bình thường hay nhường nhịn thím. Không ngờ giờ thím lại nói mấy lời khó nghe thế. Rốt cuộc là sao hả mẹ? Mẹ không tự dưng nói vậy đâu đúng không? Chuyện cũ rồi. Tụi nhỏ đừng để tâm mấy chuyện này. Ăn cơm đi con. Xem ra mẹ không định kể rồi. Mình cũng đành thôi. Nghĩ bụng để sau từ từ hỏi thăm vậy. Tới tận tối khuya, mình vẫn chưa nghe ai trong làng nói gì về thím cả. Không biết do rào chắn mình đặt có tác dụng, hay vì con đường đó quá hẻo lánh. Đến nửa đêm, cửa nhà mình bị gõ rầm rầm. Là em họ Triệu kế tổ tìm tới. Mẹ tao đến giờ chưa về. Mày mau bảo cô làm gì cho tao ăn đi. Tao đói sắp chết rồi đây. Nhanh lên chút. Mày lề mề cái gì? Lề mề nữa tao mách mẹ tao đấy. À đúng rồi. Trong lúc cô nấu cơm thì mày cũng đừng rảnh. Mày có xe mà đúng không? Lái xe đi tìm mẹ tao về đây. Tiện mua cho tao 2 con gà rán luôn. Cút, sau này đừng gõ cửa nhà tao. Mày dám nói với tao kiểu đó hả? Ra đây ngay. Để tao cho mày biết tay. Bực mình nổi lên ngùn ngụt. Mình quay vào bếp, xách con dao chặt sườn ra ngoài. Cửa vừa mở, Triệu kế tổ còn định hùng hổ nói gì đó. Thấy con dao trên tay mình, im thin thít, chẳng dám hò hé. Vừa chạy vừa bò té đi mất. Mẹ mình tỉnh, khoác áo đứng ở cửa phòng. Ngủ đi con, mệt cả ngày rồi. Đừng bực vì lạ người này. Lạ thật, mẹ mình trước giờ đối xử tốt với Triệu kế tổ. Nói theo kiểu của mẹ là trẻ con không hiểu chuyện. Người lớn quan tâm chút cũng nên. Rốt cuộc nhà thím làm gì quá đáng mà mẹ lại nói thế nhỉ? Hôm sau, chú út trộm tiền nhà đi đánh bạc. Thua sạch chẳng còn đồng nào. Chửi bới sùm về đòi tiền. Thấy thím không có nhà, tưởng thím trốn để khỏi đưa tiền. Thế là bắt đầu đi tìm thím khắp nơi. Không ngờ lại tìm được thật. Con gọi điện nhờ dân làng tới giúp. Chú út thấy thím xong, chẳng hề có ý định đưa thím đi viện. Thay vào đó lợi dụng lúc thím không cử động được, lục lọi khắp người thím, moi hết tiền trong túi thím ra, cầm tiền rồi chuồn thẳng. Đã gọi điện rồi, sẽ có người tới cứu mày thôi. Mình cùng mấy người làng chạy tới. Nhìn thím bị đè dưới xe, vài người tốt bụng trong làng định lao lên đập nát xe ba bánh cứu người. Đưa thím ra ngoài, bài học kiếp trước khắc sâu trong lòng. Hôm nay ai làm người tốt cứu thím, người đó sẽ bị thím bám lấy đòi tiền. Chiếc xe này là bảo bối của thím. Chúng ta mà đập hỏng,
Thím lấy gì mà sống sau này chứ? Giờ này mà còn nghĩ chuyện xe. Cứu người trước đã rồi tính. Thím quý chiếc xe này thế nào? Mọi người đều thấy mà. Đập hỏng xe ngay bây giờ. Thím làm sao mà không sót cho được. Thím chắc chắn sẽ đòi bồi thường. Nghe vậy, mọi người im lặng. Cách làm người của thím, ai cũng rõ như ban ngày. Tốt bụng thì tốt bụng thật, nhưng chẳng ai muốn tự chuốc họa. Thế là mọi người bàn nhau gọi cảnh sát. Và xe cứu thương tới. Cứu người dưới sự giám sát của cảnh sát. Nhưng xe cứu thương và xe cảnh sát vòng vèo mấy lượt mới tìm được tới nơi. Lúc này thím vừa mệt, vừa đau, vừa tức vừa đói. Đã ngất xỉu từ lâu. Mấy người làng lôi Triệu Kế Tổ từ nhà ra, hỏi ý kiến nó về việc đập xe. Sau khi nó đồng ý, mọi người mới đập xe, kéo chân thím ra ngoài. Kiếp này chân thím bị kẹt quá lâu, máu không lưu thông, hoại tử hoàn toàn. Cuối cùng chân trái thím bị cắt bỏ, chân phải cũng không duỗi thẳng được nữa. Thím tỉnh lại, nghe bác sĩ thông báo, quả nhiên làm ầm lên, đòi cả làng phải bồi thường tiền cho thím. Đường này ngay cạnh làng, ai cũng có trách nhiệm trông coi. Tôi bị tai nạn trên đường này, mọi người đều phải chịu trách nhiệm. Lời này là ý gì hả? Chúng tôi tốt bụng đưa thím đi viện. Thậm chí tiền viện phí cũng là bà Ngô ứng trước. Những 1.000 đồng đấy. Không biết ơn thì thôi, lại còn quay ra đổ lỗi cho người ta. Thử nghĩ xem, nếu các người không làm gì sai, sao lại chịu đưa tiền chứ? Các người đưa tiền, chứng tỏ trong lòng có tật giật mình. Sợ tôi kiện ra tòa, ăn nên mới đưa tiền. Lũ già khù đế, tôi nói cho mà biết, chuyện này chưa xong đâu. Nghĩ 1.000 đồng là đủ sao? Tính cả tiền công với tổn thất tinh thần. Mỗi nhà mỗi người ít nhất 10.000 cho tôi. Không thì tôi chưa để yên đâu. Dù sao tôi chân trần chẳng sợ mang giày. Có chết thì chết, cũng phải kéo theo lũ già này cùng xuống. Bà Ngô bình thường hiền nhất nhưng bị thím chửi tới mức tăng xông lên, nhập viện luôn. Sau trận này, chẳng ai dám đưa tiền cho thím nữa. Mọi người xách quà đến thăm mẹ mình. May nhờ hôm đó Uyển Uyển nhắc nhở, không thì đập xe cứu người luôn. Giờ có rửa thế nào cũng không sạch được. Nghe mấy người trò chuyện, mình mới hiểu ra tại sao thím với mẹ mình lại thành ra thế này. Hóa ra vẫn là vì tiền. Thì ra Triệu Kế Tổ cặp với một cô ở làng bên. Nhà gái đòi 100.000 tiền sính lễ mới chịu gả để cưới vợ cho Triệu Kế Tổ. Thím đánh chủ ý lên mẹ mình. Thím giới thiệu cho mẹ một ông già sắp qua đời ở làng bên, bảo mẹ cưới ông ấy đi. Cưới xong thì tìm cách xử ông ấy, tài sản sẽ thuộc về mẹ. Đổi lại, mẹ phải đưa thím 200.000 tiền giới thiệu và cảm ơn. Chỉ vì chuyện này, mẹ mình mới cắt đất hoàn toàn với thím. Bao nhiêu năm nay, nhà mình giúp nhà thím không ít. Ăn uống, đồ dùng đều có phần thím. Không biết ơn thì thôi cũng đành. Ai ngờ thím lại thành kẻ vong ân bội nghĩa. Mấy ngày nay, chẳng ai trong làng đến thăm thím. Con trai thím mải chơi game ở nhà, chẳng đói hoài mẹ sống chết ra sao. Chú út thì khỏi phải nói. Khi thím chẳng còn gì để vắt kiệt, chú út lập tức biến mất tăm. Thím một mình ở bệnh viện, chẳng bao lâu thì xuất viện. Nghe nói thím còn đến cơ quan đường bộ làm loạn, đổ lỗi họ sửa đường không kịp thời, nên mới hại thím gặp tai nạn. Kết quả là bên đường bộ lôi ngay camera ra, chứng minh chính thím tự rời rào chắn ở đầu đường. Nhưng vì lý do nhân đạo, họ vẫn bồi thường cho thím một khoản tiền, đủ để thím trả nợ viện phí. Nhà nước còn chịu đưa tiền cho tôi. Mấy người thì cứu lần nữa, 10.000 đồng cũng không chịu ra. Các người muốn chống lại nhà nước hả? Tin tôi tố cáo các người không? Đưa hết ra xử bắn hết luôn. Dân làng chẳng ai thèm để ý. Thím ngồi trình nhờ cổng làng, tới chiều tối vẫn chẳng ai đói hoài. Thím chống nặng đi gõ cửa từng nhà.
Dân làng chịu hết nổi sự quấy rầy, cuối cùng chạy thẳng qua nhà thím, lôi Triệu Kế Tổ ra cho một trận. Bảo mẹ mày nghe đây, chúng ta không đánh phụ nữ. Sau này mẹ mày làm loạn một lần, chúng ta đánh mày một trận.